nhớ rong pe ý chỗ là sự cái trạng hai trong phim rất là nó cũ nhớ em vang nhớ tổ hồ Hmong Report hồ tổ chức trong Sacramento hồ San California chỗ sao cái món tàu đặc cầm lối chạy nhiều tuần trước hai tổ cho số sự là kế sĩ thằng nhớ tổ hồ pe Hmong Report là nó bù tổ pe ý chỗ một số là thông báo tổ sự xuất phát cho cứ một phiên chuột tàu lục công tổ pe sự xuân nú tới sẽ chọn đủ thầu sang tính một số gì tính hai đủ tổ nú Friday giờ sân rủ thầu sang tính một số gì tính sân rủ giờ nên rồi sao ta nó mình有时你在路上大家都讲了多被我们朋友做，你在个一飞说了当到有那么，但是呢。mà nó cũng有lúc thảm mình chỉ là cho bên một sai chung là lúc chỉ cần đào hoa ta giá biệt số academic là giá biệt số nó mà giá lúc chỉ cần đào cái giờ charter school cái nhau trụ hồ tự trên trong Sacramento cái giờ bên mong giờ tụ cái chỉ trang một lúc chỉ cần đào nó cũng mua giá phong dư số lúc bang sau này tàu lúc chỉ cần đào nó tàu lại cái chỉ lúc xong giờ mà nó biết rằng các lúc sai ta phụ chỉ lúc xong là nó lúc chỉ cần đào lột bao nhiêu mấy nhà sản xuất là chỉ mua là ít là cũng mà đòi cho lần chỉ mấy lần đó khi nào là bây giờ mà thằng chú PG&E nè PG&E mà nếu cũng muốn đào dạng nhớ đồ bây giờ thằng mình chỉ chuẩn được khoa ta scam nó nè có cái trâu lăng hai bây giờ thằng chú khoa ta tổ số đông gì ý đó giờ làm chỉ khi nào là bây giờ mà thằng chú khó bộ lu solar panel cái PG&E tàu lu cho ha cho là một trò là bù rồi cho chỉ cần đó cho là khá rồi cho mấy tụi mình nhiều giờ là họ nó cũng ít khó cái bây giờ thằng nhà trong mà nó sao mà mình có thể tốt là cũng mà có nên chỉ mấy lần nó cũng em vang rồi sau cái đó là chỉ bé số lời nhớ đồ Hmong Report nó bé chỗ nào sẽ cái trạng hai trọng phong dư ở đây nó bé giờ mà thằng số lu là cho mình là một sai đồ lu chỉ cần đó hồ ta giá bé số academy nó giá bé số academy giờ lu chỉ cần đó cái chỉ lu xong thao lu là bố có tao lu mong chỉ trạng nhớ đồ hồ trong Sacramento cú mua cho nhà cha tôi một bao đồ lu chỉ cần đó là tao chỉ lu xong giờ là nhớ đồ lúc lâu lên tung nó chắc ăn là bù đồ chỉ lu xong là giờ lu sang lên tung là để bù chỉ lúc xong là, 但是bây giờ tao làm thằng đây nó chỉ nhớ trong lúc sau nó của cho mình một bên mong report cho mình một sai, chúng ta chú cái cho lúc chỉ cần đó học bổng lúc cái giờ Sacramento School District nó bao họ trả chỉ sai lại chăng, chúng ta họ cái有么nhà hát chỉ么, họ nói cái họ cũng sẽ cho mình một sai ha. sau lần đó là bé họ yêu mình chỉ đồ cho từ principal nhau hồ lu giá bé số academy cái nhau principal Vance Xiong ha đồ từ board of director nhau đồ hồ giá từ president là từ thay chữ cái sai anh đồ cho lúc trước cái đó nhau đồ hồ giá attorney cú Xiong ha đồ ở bên tu tại đây giờ lên là bé cho nó sẽ trả hai chục phần là lúc sau của cho mình cho một từ cái sự thẳng là cái sai hồ lu họ bộ lu trước cái đó họ trả lại chứ rồi cho nó cái trạng hai trong phim nói Hmong Report nhớ trong đầu tôi trên trong sắc cái tôi nói nó tiền nên có bé lúc trước liền tôi xong ở hàng cái chứ bé ta tao tôi là nói tôi nhớ trong đầu lúc trước cần đầu là lúc học bao cần đầu nhớ trong trong sắc cái tôi hả ta sắc cái tôi school district họ nói có ta mong nói vậy mà cái chữ xây hả ta nhớ hôm trong sắc cái tôi mới lúc trước cần đầu hùa ta charter school giờ mong ít lúc trước cần đầu cái hả ta giang bé số academy giờ nó mong nó cũng mua trong là cái trạng hai trong phim mong suốt là tôi chống cái tôi nói hả ta chỉ xong khâu lâu là cho tổ chức cần đầu bây giờ giá trị hả ta有这个么叫人家这样子做只想到对了那要寂寞了ổn định sắp tới, congratulations đó cơ, giờ từ principal nhau đó từ Hmong Academy, rồi sau bên Hmong Report mà đó bên cô tàu tôi cùng mẹ lúc trong nô trồng phứ cho tôi khai sáng được chuyện đó ta, 有么迹象子都没了，起码到别忙路这个那的，你要到上 West 呢。มื่อไปเจอลูนูก็ยังที่ principal ยังหูลูอยากไปshow academy มื่อไปเจอลูเจกันแต่ยังcharter school ก็ยังมั่วฟิงอยู่ยังดูอยากไปshow academyยังถ้าลูซื้อไปจุดต่อมาโดยลูน่ะอยากแต่ไปจะมองยัง到 California ไปกูมั่วเจลิจู่ๆพายังกูสาแต่จีนยังไปตะการละมั่วบ้าก่อนตอนดาวลูละมั่วจีคอลูนั่งยังตัวที่เขียนเอาเทียแต่ชิมาชา Western United States of America ลูน่ะจะไปมั่วอีลูซื้อthì giá bị xuống gạo sẽ là gì? Giá bị xuống gạo sẽ. Ý lu có yêu từ principal nhớ từ hulu chỉ cần đó
thảo lúc sau bông grand xong ở phẳng cầu lúc sau đó ta sẽ nói dễ đó khoa tại giờ sau giờ grand hay giờ renew có tôi khen có sao này chẳng sự cú chỉ sai lệ cho họ bé tao giờ lùi thì bé uo cái nhà thì bé uo lại cho mình tôi nhiều cái cỡ là chỉ tuân vô bé sang là những early state standards thì cú những chỉ sai nên nó nó là ý là thì bé những mua cái cảm ơn thế thì bé chủ tàu follow họ process thế họ cái cảm ơn cái còn nó thế là dùng trâu cái dòng thế dùng trâu là cho năng gì chứ giá bé số academic giờ lúc chỉ cần đó mong phèn chỗ mong giờ tôi chưa,但是叫都跟大家好，要mong是来要做出海。bây giờ chỉ tao cho họ bây cũng mua cho mình nhỏ đu mình nhỏ đau mình nhỏ mê lửa hai năng mình tu mình nhỏ lúc họ pia lúc nó chỉ giá bây số chỉ là một chế trong mong cầu sư bây giờ ba là một gì khó thế là một này nào ba cái mình tu mình nhỏ mong chỉ sao tuần vô cái cỡแต่ mà bây giờ cái đa cho mình tu mình nhỏ mê đu đau lửa hai năng còn lỡ họ tao cho cái là cỡ cho thì mong lù ya hai lý cha mong cứng cử ya lý cha thế mong culture ya lý cha bây lúc họ pia lúc nó chỉ giá cho bây giờ mình tu mình nhỏ thếแต่ mà cứ ya cho mình tu mình nhỏ chỉ ya mình mong còn lên nô là cỡ tiền để bây lúc chỉ cần đợi lúc nó chỉ lỡ họ bao hai lúc mong thế họ này nó một sáng đầu chỉ họ một nó ô tô là tàu luận ra cho mong xí lúc mong cho tôi gần đó nhau giá bị số cái này mình nó mới bị cho bowling bây một lớp buồn anh gọi tụi mình nhỏ xa cho bé phần buồn đó luôn là chỉ giờ mình nhỏ mong họ nên nào là cán đó luôn là chỉ bé một cậu y percent là giờ phần buồn đó giờ mình mé cậu y phần buồn giờ mình đủ họ cho phần buồn đó luôn là chỉ giờ lửa hải năng trong ਲਈ Russia một trâu nên nào cho Eastern Indian một trâu nên nào lửa giả năng lại mình cả đỡ thế nào lại thì nhau cho hú chỉ cần đó như khai đợi mong hay là bây giờ ý sư mong ý nô nó chỉ bé một chế là một hiện đại mong cho mình tôi mình nhọ chút xóa cái luôn là chỉ lấy những tàu ý sư mong ý lu đầu bé mong mà bé mua áo phao này vậy một lời hay một lời giờ lên đó cái khăn đầu hôm nay mấy mua cái chỗ chuột khao áo sáng đó là khao một ít sáng sớm bé hữu cho thế bao giờ để bé cân cử gia lý trả thế nhưng mà mong đỡ mong lành nhiều thứ gì chỉ giờ để tụi này khu đỡ người giờ mong đỡ rồi chỉ yêu chủ tàu để nó bao mình chỉ mong lành thế cả bé họ hữu cho thế bé họ respect để bé mua nào cho dialect nào là cú gia nè để nó tụ bao mong lành là người họ nurture tàu hay để nó mua cái trong shit cho pride hay để người họ lù là người lo luôn đỡ để nó mua validity thế mua chỉ cộng nhất cho họ tụ mong đỡ là các cháu muốn lúc chỉ rong lên nó là các cháu tuần này chỉ bán cá là chỉ chơi bán cá là các chú mà chơi này cái này cú sa mò sa mò lu riêng mò rong nó để chỉ tao lên nè sau cú sa để但是nó bị biểu bị cho staff rong lên cái rong tao là但是nè bị một từ superintendent nhớ cho lý yang bị từ principal là invention họ đó từ more passion hay từ cái cái đó khán đó còn đã chuẩn bị cái gì ha bán chuẩn bị chỉ để bị cái mong sự đó sẽ giờ tuần này chọn nhẹ lo là cái đó còn đã cái bóng cam mình chỉ là nó chỉ sai tao chỉ sai nhiều rồi đó bây giờ là sai nhiều rồi sau khi đấy họ cái cú sáng đấy bây giờ tao giờ tôi này cái người mót sáng bảo lên đó nó để bây giờ tao chỉ bây giờ tao lên nè How do you connect with the Hmong community and come out the idea that we need to start a Hmong charter school? I was a principal for many years, and I knew Hmong people and Hmong children. And then I worked with Vince when he was the vice principal at Oak Ridge Elementary School. And he had an organization at that time called Haipu. And he invited me to talk to the parents on Saturdays. And when we talked about the parents' dreams, they said they wanted a school where their children feel safe, where their children have good teachers respect them, respect their culture. And the more we talked, then the parents came up with the idea, let's create a charter school. I shared what I knew about charter school, but it was the parents' idea. They wanted to create a great school, but they weren't sure how to do it. So I said, I can help you do that. So we worked together to create Yabe Shua. Bây giờ sẽ làm một cái tàu đặc biệt chế độ super thuyền lý yang nhớ tàu hùng trong Sacramento người thật thâu từ chỉ nên mong cái tàu lụa super thuyền nhớ tàu tới America mua bây giờ chỉ cần tàu có chắc tàu lụa từ super thuyền. Tại sao nó chỉ tàu muốn tàu luôn này lúc này ilu tại sao Urban Charter Schools Collective là lúc họ pia cho chủ chỉ có tàu cầu lúc chỉ cần tới nhớ tàu Sacramento nó chỉ cho lúc này cũng cho
giờ tới xin bây giờ ta tập bi show đại petition rồi mình nói bây tua nó rồi ya bây show tới xin mà rồi lu middle school giờ ta đời giờ bây mà bi the next one cái có bây tàu cầu lu school in the future thì có tết lên nụ thì có yếu tố là correct cho nó cho tôi prove được school bộ hả ta yếu ở đây chẳng sẽ là mua cầu luôn là chủ sĩ nó lại vậy呀，真的个早嘞，也别老么直接这个的那个被每叫 program 中了，可别叫咪哟，你要都这个的，对了，那个的更呢，别更差了叫咪哟，容易录这个的呢，被叫คะแนน呢，你要都考 last CST test 或者 California Standards test，被ยังdistrict test state 叫 data，你要都 EL，你要都reading 的 math for the last year 的被摸个 test 呢。trong là sự kiện chẳng hạn trong bây giờ bên nhau rồi lu tất cả mấy cái nó cũng bảo là lu xây mà rồi chẳng na ta chỉ nhau tổ chức Sacramento hay là San California mà bên một PG&E như là PG&E nó mà bộ bên lu thảm mình chỉ做một bên khó sẽ thành thang cóที่nóจะเป็นlu mà thang 做 khó bộ ta scam này ạ scam mà bên của tàu lu mình chỉ ha tàu lu sẽ thảm mình chỉ 做 đôi ít tu nãy chế cái giờ hay nên số nếu cứ giờ tu chế lu nhau rồi PG&E như là cái scam nó mà nếu cứ muốn đào dạng cái trọt là ha trâu lô hệ liễu li nó chỉ trả của họ cho mình sẽ là một công đồ trò giúp cái sự thẳng đồ trò từ sở chế đó ở bên trên y nhớ rồi ý cho là cái này chẳng hay trong phía mà nó có thể mặc cái chữ xanh là im mặc cái trên trên cái gọi là bây giờ thẳng ở bây dạng cái trên trên trong đời bây giúp cái nhớ trong lúc tới chân nói cái muốn nó muốn học là cái tê cái phải phá là người ta PG&E này ạ mà nó cũng mới được học chữ xanh cái giờ tuần đầu PG&E lưu tổ sang tổ sở chế tổ chế lưu tổ về trong mong số thơ ý là thằng một bên ngày là bên luôn ra lưỡi ý là thằng nhau trong nó mà thì ý là bên họ ta ý là thằng để sắp lời ta scam nữa scam nó mà giờ ý dạng cái bên cũng một chỗ lên tàu từ cái tàu tàu tới mình chủ sử luôn được khoa ta bốn nàng chỉ là PG&E sẽ được xin nàng lựa chọn cho tại bên giờ ý giờ tu ở liệu nụ nhau được họ nói bên tu sai mấy lúc vào nó chế tạo căn để lộ tôi nhàอยู่แต่ว่าแต่ของว่าของเจมองละตอนนั้นอีเขาอยู่รถถังจงเดยีเขาหยดลักจีฮะแต่การได้อีรถถังทุลุเจ๊รู้หนูนะอีรู้แต่เสาเลยคนน้อยเสาเลยสิเดียวเขาคือเจ๊ฮะแต่เป็นนั้นนอกเข้าช่างต่อเลยอุลิโนแต่ใช่ไหมมองเราจะเป็นรุ่นโถกดล้างชหัดเลยชหัดแต่หยดลักจีได้ so let's Again, nice to meet you. Thank you so much for having me here tonight. Yeah, so let's introduce yourself first. Sure. I'm Fiona Chan. I'm with Pacific Gas and Electric Company. Let's talk about a little bit about scam. There's a lot of issue or a couple times happened to the Hmong community. Just recently, started last month. There's people come into your house and then they say, "Hey, I'm working from this company," and I mean not PG&E, but some other things that they were like hard hat or a coat that a orange coat that they are look like they are somewhere from the company, right? Instead they are real people that come in to fix your house, but they are a crook that gonna take your stuff. So tell me a little bit about scam. Yeah, definitely. So in our surface area, we have been experiencing some report of ongoing scam. So there are actually two types of scams. So the first one is similar to the one that you mentioned. There's some people, they kind of wear some, hard hat, safety, orange vest, and claim that they are PG&E worker or some type of utility worker. And then they log on our customer home and trying to go inside, saying that they're going to come to inspect their gas appliances, stuff like that. Like, they have certain, different kind of example. So one thing is I wanted to remind our customer is our worker, especially our utility worker, employee, PG&E employee, we typically do not need to get access into a home in order to perform the service unless our customer call us to make that request. So if you didn't call us and all of a sudden someone show up at your front door saying that they are from PG&E, then you have to be very careful. Okay, so that means normally PG&E not gonna come out unless I call or that person call, hey, schedule, I need this to be checked. So that's
you Yep. gotta come out. Other than that, there's no way that you gotta come out, right? Yeah, so another thing that I would like to remind my customer is even though if there's someone show up at your front door saying that they are from ABC company, right? Always check their identification, right? Usually PG&E worker, we carry a badge, employee badge. We are always happy and willing to show it to you. So in case someone is unwilling or uncomfortable to show that to you, then you have to be very careful. Okay. Giờ bây giờ là sẽ cái chẳng hạn chúng bây thằng xuống đó có scam hay là cho đó PG&E cho tu ở đây ở nụแล้วเรื่องต่อหาจะตัวเรื่องหนูยอดดู PG มาเรารู้ตัวช่าง PG ปุ๊บจะหลักตัวเข้าขอตรงเราปุ๊บจะหลักย่อยๆจะเลยน้ำจีชอชงชอนตรงก็หมดแล้วเราน้ำช็อตล่างไอ้หมดหลายป้ายชอแต่ PG หน่วยจะเลยตัวเข้าตรงแต่ก็รู้เฉยหมดแต่ไม่เปลี่ยนตัวใช้พอยิ่งจีตัวเลยยอดจุยอแต่ก็หูดูปุ๊บมาว่าใช้ตัวซื้อจะถ้าปุ๊บตัวแล้วนะปุ๊บก็จะตัวจะปุ๊บตัวก็ติดใจแล้วเราก็จะตัวใช้ปลุนเบฮะปลดไหลไปไหลเบฮะแต่ปยอหูตัวบิจีตัวอยากขโนยาพิงจีปวดสังขารไม่ตัวแต่ตัวสุดเลยตรงที่นี่จะฮะแต่พิงจีเทคเล่นดูมาปวดจีหลักตัวเลยปวดจีหลักหูแล้วก็ยอก็สั่งเตาเก็บป้านโจแต่ก็จูหูแล้วปวดติดใจอย่างปวดอะไรตัว nowadays there's a lot of people computerized and they can make their own badge. Yep. They can do their own business card, like PG&E business card or badge. How do they identify that is real or is it fake? Yeah, that is a very good question. So in case our customer have any concern or question about the legitimacy of our employee, they can always call us at our service number, which is 1-800-743-5000. It's 1-800-743-5000. So sometimes, people, they also call you and claim that they are PG employees, saying that, hey Andrew, you're behind on your bill. There is a past due that you have to pay immediately. So I wanted to remind our customer that PG&E never ask for any financial or personal information over the phone. So if you get this type of phone call, that means that you have to be really, pay attention, because we never ask that over the phone. So the best way to handle it is you hang up and then call PG&E to report. Okay. So อย่างเกิดปะตาก็ตอนนู้นได้ช่ำเพลยาแต่ยอดตัวรู้จักยังตัดสินมาสุดตัวยิ่งสิต่อคอมพิวเตอร์รองให้แล้วพวกจะเลยจูลูลงกับ PG&E รู้สึกแต่พวกจะรู้ว่าตัวไหล business call แล้วแต่ดาวเกิดพวกจะมาขาดให้กูลุ้มเบกูตัวคนละตัวตอนนั้นแต่พวกกูว่าตัวไหลปีไหลไปกันรู้เลยในรู้ชอนะอย่ารู้เราอยู่รู้ชอแต่ยังมาตัวแต่เชื่อขอจริงแต่อย่าเท่าตื่นตัวต้นนี้ตัวเล่นดาวแล้วเนี่ยแต่ก็อย่าต่อหูเราตัวสุดต้องเกิดยอดเราแต่เป็นไหลยังอยากการไหลทีวีเนาะขาดตัวนู่นเพราะแต่ให้ตัวในเราเลยเนาะผมมาเจงให้ลุงเบย์ผมมาเจงเนี่ยผมเขาหลุดแม่คนเราไปอยากขาดตัวก็คราวนั้นแต่เขาชื่อเซนยอดตัวหูเพนจีเทเลนูเรารู้ตัวช่างเพนจีมาปุ๊บจีหลังหัวแต่ก็ชนนู่ชงเกยแล้วก็จะนุ่งเกยก็ออกกลางเลยก็เทจิตาวก็ต้องเทก็ใช้เลยใช้เตาแล้วเลยปุ๊บสุดใจเนี่ยหูตัวช่างเพนจีมาปุ๊บจีหลังหูแล้วก็เรียนดาวจะเขาเนาะอย่าอีตัวต้นนี้ตัวยาหูแล้วก็เรียนดาวแล้วเนาะจีก็ต่อมาก็รู้ฝนคือแต่กลางดาวก็อันเด็กก็คือก็ตอนนู้นแต่ก็ลุ้มเบหูเลยจางฮะก็หูเขาถือตัวเนาะจีเสาตัวรองจีก็เลยมาหูแต่ก็มันนุ่งตัวปัวแต่กูต่อใจสร้างสุดต้องแต่หูเลยเนาะกูชมไม่จะนุ่งเลยบอกเลยเนาะผมไม่เจงเลยเขาเนาะยังคอคือพวกสังขารโดนจนดัดสิ่งที่จางแต่ยาเล่นดาวอยากก็จีการแช่เขาตัวอาจจะหูตัวปัวตัวสุดต้องเกิดยอดรถไล่หูทีวีแต่เนาะSo, I just wanted to kind of summarize, like, whenever there's someone knock on your front door saying that they are PG&E employee, check their ID. If they're not able to show your ID, or if you're still uncomfortable about their identification, call us to verify their and see if they are really a PG&E employee. Okay. นี่ฮะเราเขาสาวเราแต่เขาสแกมอีมาถ่ายอีมาตัวเขาตอนเด็กแต่นี่ฮะอีคอนเสิร์ตตัวเขาแต่ช่างหาตัวสุดเลยป้อแต่ยอดตัวเพนจีเนี่ยยอดอีลีที่ตัวเขาก็แล้วเขาจงเลยก็จีการแชร์ก็ตัวหูมนุษย์แต่พอยอมไม่ใส่อีตัวนี้ตัวตรงแต่กูรู้เฉยยอดเนาะนะยอดแต่ชี้ยอดนั่นแต่ใส่ต่อแต่ตัวนี้เดี๋ยวพอชี้ต่อสามตัวเขาเล่นได้เลยยอดอีตัวเพนจีอีตัวเลยก็จีการแชร์แต่ก็อยากแค่เขาตรงเนื้อเรา
ก็เยอะต่อหูมันตัวปอแต่กูชิโมเฟิงจวกแค่เขาต้องต่อเราก็ขอน้อยเขาเจ๊กันก็เลยไปจดสกิลจะหาจงพูดแต่อย่างน้อยแต่อย่างก็ไปชดเลยโซ่เลยโซ่ตัวเชียบพิจิตรซะลุ้นเองแต่ฉันน้อยยาโมชดเลยดาวยาโมเกี่ยใช้เกี่ยงเคเจลิตโยอะไรจางชดตอนนอจะโอแล้วเนี่ยนะจะขอน้อยยาไปชดเลยตัวจริงฟังอยากก็ยงกันเก่าชื่อเซ็งตัวไปชดเลยโซ่เลยโซ่ตัวจู่เกี่ยกันช้าก็มันเจ้าเลี้ยงตัวตัวแต่ของว่าของเจ้าชื่อเซ็งอย่างที่nhà già cái gì mua tôi giờ cho xe box lụt trâu này á, ta chỉ cú giờ cho cái online là ít lên cao tàu nó chỉ thầu lô tô là chỉ ít xa mong khác ở đây nụ ít xa tôi một chờ cái lô xe box là để có cho không cái ít nát sự từ tàu ban chế tàu nâng đầu lúc xong nhớ ta hú là lồng càng lo là không nói không kể tu sát cái câu tới giờ lại nói là chịu sự mua nhớ đồ hôn trong sát cái mấy tổ na mà giờ đang tại bây giờ là sự cái trả cho phụ nữ rất là mấy nhớ họ từ lại tàu chỉ pha như tụi khen chỉ so giờ lặng họ tại chỗ giờ mấy tụi tôi nên náo cho lặng hiện trong có một lâu là giờ tiền tới tôi sẽ để cho lại tại giờ tôi nên họ lử là nó không nói giờ ta sẽ mua ít cho tôi nên tăngต่อซ่อนจู่เราอย่าโอดเล่นหนุนตัวไปเจนมงอย่าเล่นต่อไปอย่าต่อจริงฟังเขาเราอย่าโอดเล่นหนุนจีแต่ปังก็โอดเล่นหนุนแต่อย่าคืนยาแต่ไปเจนมงนะวีไปมงโยโย่ยี่ถอดขาดตัวไปสุดเลยหรือไปมงรีพอร์ตตัวอย่างก็ส่วนเราไปหาลูกมาใช้ทางสู่ตัวอย่างพิญญาโทพิญจีอีโปกุโมฮะจอจะไฟฟ้าที่เราเดี๋ยวโปลิโมโปไม่ถูกสุดโตหัวยีเนาะนะยีเนาะมาเนื้อโมญาโตหูก็รู้ว่ารู้เจมาสุดเลยแต่รู้เปล่าลินดูเรารู้จันดูชุนแต่สุดเลยโยเข้าต่อตะวันตะเจโยโยเจ้าโยจุลอเตจอโยกดหัวจ้อที่เราจะรู้ปังตัวอยู่ที่เข่งเนาะเจยีเนาะมาก็หูมองจะก็สังก็ก่อนใช้จางก็เฉพาะแต่รุ่นเจนเดียวพวกจะใส่เล่โลจะใส่ไฟฟ้าที่ในตัวเล็กยาวนะแต่ก็หูตัวใหญ่แต่ก็แต่กูโยสังเคราะห์กูขออ่างกูเชิญย่อเลยเนาะไอ้เมียตัวใช้เมียจะเมียตัวใช้เขาถือใส่อยู่เข้าเตาเนาะเจก็หูตัวใหญ่แต่ก็ขาดโปแต่โปมาตัวจอตัวนี้ตัวใช้เกี่ยวเท่าโปใช้ตาโลโปแต่เขาโนจิโมใส่เล่ละจิโมใส่ไฟฟ้าแล้วเจนแต่ก็เลยเข้าเตาเฮ้ยเนี่ยจันเจก็จิโปก็จะได้ส่วนเราเขาจะจูแต่หมดเราแต่ไพ่เล่แต่เตาแต่หายาโยเราอยู่แต่ตัวสุดต้องยี่เนาะเราปุ่นเลยยอดอีเราทำมันจะจงได้ขอแต่ก็โยเลยจังสาหูตลอดปัว Let's go to A11B. What's A11B? So 811 is actually a toll-free to call. So because April is the National Safe Taking Month, and also it is springtime, and I know a lot of customer and family, they love to do some garden work or plan to retrofit their home or even plant a tree like in the front yard or backyard. So this is a number that we would always encourage our customer to call beforehand, because whenever you have any digging projects, like small or big, even you're only planting a tree or just building a fence, call this number. So after you call 811, it's a toll-free number. We basically don't ask you about your legal status. We don't ask you about all your personal information. Basically, what we would like to know is when are you going to do your digging projects, and also where is the address. So after we gather all this information, we're going to send someone from PG&E to come to mark and locate, is there any underground electric lines or gas line underneath the area that you're going to dig. So this is for safety, because safety is our first priority. We want to make sure that when you're doing your digging project, you're not going to accidentally touch our underground facility. Okay. อีอย่างอีทุสุต้งก็มีต่อหูมองบางตัวรูปเล่าเรียนตัวนั้นแหละแต่อยากรู้ใจก็สูรู้ตัวแหละแต่เป็นสุดเลยอยากต่อมองจะเราโยมเขาต่อว่างต่อเจแต่โยโอเราโยโอจุลโยจะปังเลยโยจอนตรงช่วยอย่างเลยนะเลยก็สอนละก้าวนะตัวอย่างcho nên tao dĩ nó mà có hù tù dĩ nó thìแต่ก็รู้เฉยย่อเลยจังก็อยู่อดล้างจีนnó thì cóขาดโป้เจโป้เลยมาสร้างอีตัวนี้ตัวซ่อนอยู่แต่cho nên taoโป้
ขออ่างคือก็ยกเข้านะผมมัวใส่ผมมัวแก๊สไลน์หลุดหัวข้างเลยผมมัวใส่ไฟฟ้าเลยผมมัวเล่อย่าแต่มัวแล้วเนาะแต่พอยมัวถูปางจะรู้ช็อตจอดตรงนั้นค่าต่อเราก็แต่ซ้อก็เจ้าคนนั้นเวียแต่ก็จิบเป้าแต่ก็ตันรอจูโซเราตัวสุดที่อีปลาเด็ดเจ้าจะแก๊สไลน์โลเจ้าเล่เตาโลเจ้าใส่ไฟฟ้าแต่ขอเรายังหมดเต็มเองแต่ก็ตัวอยู่รู้ว่ารู้เจให้อยู่ตัวแค่อยู่เจนี่จะขอตัวยีอินมาgiờ ít khó chỉ trên tại lúc lâu lên đu là na lên thì chỗ là ở tê tạo tạo vào tạo chế khó từ là xin đặt các chỉ tàu là xin giờ tạo hồ rồi gì khá được bao tại có tôi sai của lúc chế sẽ của chỗ cho bao là chỗ rau ở chỗ lọ bố lên mà tôi khá được có chỉ là tại nhau sơn rú trên tiền cô thì không có lâu đó tạo tạo vào tạo chế dư khó còn nó chỉ phang không có lên. Well, I do my best to explain. So maybe just additional thing about 811 is the benefit of calling 811 is we are going to send not only PG&E will be notified that you're going to have a digging project, all the public utilities, including water district, cable company, phone company, they will be getting the same notification as well. So that means that you only have to call one number, which is 811. Then you're going to notify all the public utilities. And in case there's some infrastructure or underground line underneath the area that you're going to dig, then all this public utility, they're going to send representative to mark the line for you. Okay. Mà giờ ít thuộc phòng số ít thuộc số đông số này, ta sẽ thọ có hỗ trợ lại thì nếu dùng gam một chỗ pin chỉ dùng gam một chỗ phải pha dùng gam một lê chỉ thầu số nó lại thì bố nhà tôi ở nhà thì lên nữa ta sai tất cả lúc trên đó có chú xài phải pha nhau đó có từ chú gas lại lưu đó có từ chú lê từ pay đó lưu đó có từ chỉ còn nói có tại nhà ở nhà thì lên nữa chỉ thầu có nó tá lô thì giờ ta bố bảo tại nhau gì đó thắt chặt cứ có giờ khăn đầu thì bố tao mới ít tụ bảng cho ít tụ nhỏ chi chỗ nó này ạ cái thằng rồi lên đó nó để có bảo tại ô nhau nó còn mua xài phải pha lại một lê là giờ mua gas lại là cái chỉ khâu đó còn đó nó để còn ít khó cái safety nó có chỉ nhiều cái này khó hữu gì ít sớm hay ít khó dùng gì ta chỉ là thằng cái có chỉ pha cái một khâu to là còn còn nhiều na bây giờ bông nha thì ở chỉ hữu gìอย่างđây. But of course, one thing is make sure that you call the lumber at least 2 business days beforehand, before your digging project, so that we will have time to come out. At least 2 business days. Okay. Ít khó giờ khó ta luật lên một lần tàu thì cái chủ hồ lịch cái on nú vấn đề bây giờ ta cái ô tô khởi đầu vào sáng thiên nó giờ lưu nó thì cái chủ hồ lịch cái Wednesday là giờ Tuesday Wednesday 天的个么安努都不定，不能在都不都看，不才到办到了个，我也只要得跟那个神族间的个什么考的，个这类户的个考没不都来呢，可能就好了呢。也来就是安努在我这努，也来别做那是给你讲下做朋友，可能也考结晶。làm đó là bé họ lưu thang, bố lấy giờ tô hộp hình gì tô hạt xuống đó lưu sáu là panel mà giờ lưu cái lưu tổ sản品gì là bố có tàu là màu lồng bể vô cho sáu là panel đó cho là màu rồi cho chế cần đó của bố họ là một chót hà rồi cho mình tôi nhô ta chế chế bộ là chàng lưu sáu là panel đó nếu ô họ lưỡi là chàng giờ lưu nu tô là giờ có chế sẽ phải lưu nu tôi chỉ sẽ đi họ cho lên một vài là nó họ giờ rồi là lên là của họ cho mình số là họ mà thẳng dù đồ từ nãy chế cái tổ phiên chỉ tổ tôi dạng cầu nên nó ta sẽ bị nó xuống là sáu lời ạ ít sáu bữa ta sáu là xí ít sáu là sẽ giờ lúc nó phiên chỉ bộ người giờ tôi khá số ta lúc sau là nó giờ ít lúc cái giải số tờ lên cha ha giải giờ tính lên cha hay sao lại bán chỗ tàu rồi yêu giờ này họ nói giờ ít khó cái sản nó cho tôi sẽ chế hữu phiên chỉ tôi được khá số ta bộ thể cái nữa ha phiên chỉ bộ một phiên chỗ tàu ra. Alright, so this is a solar suitcase, and it is actually a new program that we are offering to our high school in our surface area. It's a new educational program because we know that renewable energy sustainability is trending, right? And we wanted to take this opportunity to bring solar into the classroom, and by offering 100 solar suitcase
to selected high school in our surface area. So part of the grant is we gave out $250,000 to high school, to some high school in our surface area, and hoping that they can use the fund and as well as use the solar suitcase to educate our students regarding solar energy and renewable energy. So what I wanted to show you today is how does this suitcase works. So you will see that we have a solar panel here. And so this is the one that receives the light. Yes. Okay. Yeah. So, and after we making all the right connection, right? So this is actually a battery. So now it is on. So that means that the solar panel is receiving solar energy. And so for this one, you can see that it's you can see that it's a light bulb here. So once we turn it on, and if we're able to, so look at this. So you can see that this is solar energy and automatically transport electricity and light up this light bulb. And then besides lighting up the room, you can also use it to charge your cell phone. Using this. So if you see this, now it is charging. So that means that one solar suitcase, the battery built inside, you can be able to light up the room for several hours. So, the purpose is for solar is this is for you heard the purpose you heard tonight is just to show that PGE have been contribute to the all the high school or middle school. But is this gonna be PGE gonna come out this to a residential too? So I think because for us is we are a public utility, so we focus on providing safe, reliable, affordable, and green energy to our customer. So we are not doing in terms of solar retailing, we do not install solar panel for our customer because we are more like providing transmission and distribution. Only educational training only. So, but of course, we support our customer in case they wanted to go solar. So we do have a lot of information about solar energy on our website, and a customer who is interested to install solar panel on the rooftop, we will be happy to provide them with any support they will need. And it's just the record of fact is we are actually one of the greenest utility in the state, and we connect a lot of customer and have them to become our solar customer in the nation. We are actually leading that number. So we are always happy to answer any question that our customer might have regarding solar energy. 被说那是你讲从会挪下来，被一直拿在手了，那要被去包的你再发了再叫撸努了讲，但是找了但是你主叫顶了机上那样，叫顶了机那得别是在么多样但我要撸努呢，样撸那再到都那得你来嘛，讲都么做撸ขึ้น撸家那样。 แต่ลูกจ้าเนี่ยnóจะเป็นสถานย่อเลยคือลูกเต็งเนาะนะลูกเต็งเรามาเป็นยี่จินจ่ายไฟฟ้าเขาตัวละแต่ก็จะได้เต่าสละเต่าเลยนะเขาน้อยเขาแต่ชิดไฟฟ้าละจะได้ซื้อลูกเต็งโชว์เลยซื้อหัวมั่วนั่นเต่าอย่างก็ชอบกับลูกฟงละนี่มั่วจะเป็นสถานก็ซื้อลูกไหลเสาเลยเนาะรู้แล้วเนาะแต่เนี่ยขาดเต่าแต่ก็ซื้อเต่าชอบเต่าฟงตัวอย่างแต่เนี่ยหัวก็ลูกเจเนาะแต่เนี่ยป้าเต่าใช่ไหม PGE มาโปเทคเล่นหนูมาโปจิโตอินสตอลเลยเสาเลยเราก็ PGE มาโปเทคเล่นหนูนะคะแต่ยอดตัวอีเชิงจังหูโน่เนาะแต่โปอยู่เตาเลยก็อีโปแต่ลู่ซูเคสก็หมดหลายแผ่นเสาเลยเนาะนะหนูจะมาโตจะเช็คกันได้เพราะเรามาขาดตัวตีมีตัวมีอยู่แต่ตู้กันได้แต่ลู่หลายเสาเลยเนาะนี่ว่าเตาเลยจ้างตัวอยู่ระหว่างลู่เจ้าขาดเตาเราจงน่ะสิ่งที่จ้างแต่นี่จงเลยจ้าง ถ้าส่งน้องเราเนาะแต่อยากก็สั่งเตาก็สั่งแต่ก็อยากเตาอีกหลายจะเสาหรือแผ่นเราก็รู้ว่ารู้เจเนาะจะนิมนต์จะตัวช่างก็เตาละแต่是ก็สั่งเตาเก็บป้านจู่พินจีอีเนาะละพออีโมเฟงจู่ขาเตาเราก็แต่พอติดเลยหนูห้าโยเลยจังสารป้านจู่เตาเราก็รู้ว่ารู้เจแต่นี่สมัติไม่แต่เขาเนาะอยากอีติดเลยหนูแต่คือพินจีอีซื้อแต่ใช่ไหมพอจีอาตัวตก
giờ tôi tao lại sau là phải nói nó có nó nè bố chỗ khá chỗ hả ta nói cái khó kế cho nó khá rồi tôi mình nhiều ha bố mà cái bán chỗ support là chân gang sự nó nè. Regarding the solar suitcase program is all the participating school they will be encouraging the student to come up with some good idea regarding or maybe a school project about solar energy. So after the program, before the program ends in a year, we're going to select 4 students who got the most creative and innovative idea regarding the solar project, and then we're going to bring those 4 students with their solar suitcase to Kenya, Africa. To visit the student there in the developing country, and hopefully their project and also their solar suitcase will be helping them out to improve their quality of life in Kenya. Bình dị thì cái nụ giờ ta sẽ bố cũng mua cho box nó rồi cho chicken đó là chỉ bố ít xong tao cao nó nè bố lu sải plau tụ bố lu mua phèn cho ta cho một khai ta là nó cho tú cần đó rồi nó nhà lúc gì hả ta vô lấy chang nhà trong lúc đặt tên nó sẽ lấy bán chỗ tao rồi YouTube kênh hả xuống là phải pha nó để tao cao cần đó bố lu sải plau tụ tú cần đó cứ họ mua lúc gì rong chấp lại tao plau tụ này riêng là để bố vô cho một chỗ sáng tới Africa cái nhà trong lúc tới chợ hồ ta Kenya được bán chỗ đó cho tôi này cái chọn nhẹ tí hả ta cái yêu chủ sự là chẳng sẽ bán chỗ tao rồi yêu họ này họ cái chuyện đó bình dị thì lên. So for more information about the solar suitcase program, customer can check out the website. Our website at www.pge.com to find out whether the school how can they be qualified to be one of the participants. Okay. Giờ ta có sản bao trường đó cho box promote root check đó từ là có chơi từ là nó chỉ có cái tông gan trong bộ khóa sai cái nhau trong đại pelu TV này nó chỉ có ông gan mà đâu có một nụ po tại do lấy chẳng có sẽ công tàu tiền rồi po nó chỉ còn nó ít tiền nó cứ có mà sai đó khóa sai ta nước khác đó có bây giờ là sẽ đến trả hai chỗ bây giờ nói phải là tôi hồ bình dị tôi sẽ chỉ tôi nè giờ là món ăn khuya mà cứ chỉnh ha chú sinh cơn gọi là chỉ nhỏ bây giờ là tao lục cỡ hai lục bao nhiêu món ăn đó khó chú sinh là tám bây giờ thằng khó scam giờ ít khó cứ chỉnh bây giờ nhiều giống chê sau lần đó là tôi gì bây lúc chân tôi số là bây giờ ở lại ở tê là giờ khâu khẩu khăn rồi giờ tao hồ đồ po dùng gì tôi lại cứ thôi giờ mỗi lại dù sạch lê khâu tàu mà đó khu bông nha là khâu tàu gas leak là còn nó dễ khóc bông nha lô tôi giờ là hù được bông nhau gì lô rồi là lúc sau là nó mới cho tu cần đào ha cho chiếc cần đào đi thì bao tại nhau được họ từ là giờ có vậy tu xài cái mà tao một cú dưới mấy trăm bên sự lừa cả chủ ha giờ bao chủ luôn là tê sầu luôn nuôi tại vô lấy chăng sau này giờ chỉ nói phải sau này sử luôn đủ luôn một ban chỗ rồi chú cái một tên sinh rồi thì trên cả rồi bị họ sai là giờ PG họ sai nữa nó giờ khai tàu nó có số chỗ lúc sau bên Hmong Report mà đã cho cái nhà chuyên sinh lên nó hỗ trợ PG ý đồ bán rồi bên cho nó sự cái chẳng ha xin cho công ok xin chỉ là nó của giờ Aaron. Well, thank you. Thank you. Bây giờ là sự cái chẳng ha trong phim lời hạt dù cái cho sự thẳng ha đồ lúc trước cần tới của xã ta bây giờ là đồ rong xa ta chỉ cần tới giá bị số academy đã bố cụ ở tàu rong cần cao cho nên ta trồng phứ cho tôi nhau hồ lúc chỉ cần tới Sacramento School District là bố cụ tàu bù rong ha tàu xa tất cả là mua chỉ sản xuất rồi lúc chỉ cần tới của lúc này nó tận đây của cho mình tôi nhiều là có chỗ mua rong rong tôn sớ để cho nó không bị sốt là cu rong xa ta cho mình tôi nhiều chỗ lúc xa lên đâu là lì xong chỉ tàu tất cả tàu một cần đó còn nó có sốt là cá xa luôn thì họ tàu một cần đó nhớ trong giá bị số là nó còn bé của tàu lô của tàu đặc mua chẳng nhẹ ra tôi rồi hulu check đó là tiền số là do cá sát lo còn nó ít khó lâu nó là PG ít khó chỉ cái gọi là bé số là do online chứ hạt thùng đặc khó scam là mấy tu nó bé số thằng ta lại do tàu thì thấy youtube kia lấy cha lâu nó là youtube tàu tàu chơi youtube khâu nó là do tàu hu giờ tao có yêu khâu cái yêu cho rau nhau nó là chỉ hù đồ của tổ ban tổ có hồ hạt xuống đợt lúc sau là panel là cũng dễ khỏi chỉ chén giờ là này cô mua họ lên là xong lúc sau là panel là cũng dễ khỏi chỉ chén cười mẹ cho mình tôi nhiều tàu một cỡ cho chỉ cần tàu là cũng dễ khỏi cười cô yêu ban tàu rồi thôi dạng hạt xuống đợt lúc sau là panel giờ con này khỏi chỉ chén rồi lúc lì ta là lì thì cũng mà con chim sụt lên nó cũng dễ quá nhau Hmong Report.